là con điên. Ai con điên? Đây là Thư mới tẹt. Đây là Minh. Quay Thư mới tẹt á. Đây là con vịt ốc. À, anh Trung thôi. Đồ hả? Đây, anh Vương. À không chụp đuôi che mà chết rồi. Quái đẹp lắm em ạ. Đang ở chỉnh máy thôi. Quái này ta đi nó đẹp giỏi thế nào? Nào nhảy gái làm sao đây? Là đẹp